có thể học được, It can be taught. có thể được học. So because of that message, that one day we embark on the journey of learning about leadership. Và trong cái thông điệp đó là chúng ta học về cái leadership đó. And when things start to slow down, Nên mà mọi thứ bắt đầu đi chậm lại đó, the leadership is strong enough. thì nếu anh chị có kỹ năng lãnh đạo đủ, We never had negative growth. thì tôi không có những cái vấn đề tiêu cực đó chị. Thank God for that. Lạy Chúa, thành cảm ơn Thượng Đế về điều đó. So the past 2 years we had a very minimum growth. Cho nên thực sự là trong 2 năm vừa qua chúng tôi có một cái tăng trưởng nhỏ nhỏ. I think it was 8% and 20%. Khoảng từ 8 tới 20% đó. Singapore, Malaysia, Thailand. Singapore, Mã Lai, Thái Lan. I think they had 3 years of negative growth. Thực sự là họ có 3 năm thì không có được tốt cho lắm. So after understanding all this, khi mà tôi hiểu được mọi vấn đề này, now we truly appreciate about the law of big more. và tôi cảm nhận được biết ơn về cái định luật của đà tăng trưởng lớn. And if I can teach you to understand about momentum, Và nếu tôi có thể là hướng dẫn cho anh chị hiểu về cái đà đó, tăng trưởng đó, one thing that you need to do, một điều các chị cần phải làm, especially the leadership, nhất là những kỹ năng lãnh đạo, is to make sure that you take out, you eliminate everything that can stop or slow down the momentum. các chị phải triệt hạ những cái gì làm cho cái đà của chị nó đi chậm lại. Okay, so basically this is the formula. Đây là công thức. Momentum is basically the attitude of the leaders, Cái đà là công thức của cái thái độ của người lãnh đạo the atmosphere of OTG, và cái không khí của OTG, the accomplishment, the achievement of its leaders. và cái hiệu quả, sự thành đạt của những con người trong đó, cái kết quả. Now, if you can keep these three things Nếu các chị có thể giữ được 3 điều này, the way it is supposed to be, nó phải được như vậy, then you will maintain your momentum. chắc chắn chị sẽ giữ được cái đà của mình. Now, attitude, Cái thái độ, John said that attitude is just like your own bad breath. John Maxwell nói là cái thái độ giống như cái hơi thở hôi của mình đó. You cannot smell it, Các chị không có ngửi được, but other people can smell. nhưng mà khác smell được, cái gì ngửi được á. Make sure they understand. Dạ, they smell được. Cười đến chị. You know, one day you were talking to someone and they just keep on talking, and Các chị biết không? Nhưng mà nói quá rồi thì có cảm xúc gì do nó thì they don't seem to know that their breath stink. chắc các chị phải biết là cái người đó có mùi hôi nó bị không chị? But you can smell it. Nhưng mà các chị không có smell được cái hơi thở của mình đúng không? Attitude is just like that. Thái độ như là như vậy đó chị. You don't know that your attitude sucks, Các chị không biết là thái độ của chị là tệ lắm, but people can feel it. nhưng mà người khác cảm nhận được đó. And if that happens on the leadership level, Khi mà nó xảy ra với cái cấp độ lãnh đạo đó chị, then it will affect your momentum. nó sẽ ảnh hưởng đến cái đà tăng trưởng của các chị. Small little things like Chuyện maybe nhỏ thôi là ví dụ như I'm not talking about anyone. I'm just giving example. tôi Okay? ví dụ nha, không áp dụng ai trong đây nha. Someone just keep on coming late, Có một người luôn luôn tới trễ, and of course, và because đó đương of nhiên là traffic, the distance of the house, có đủ lý do á, kẹt xe rồi xa nhà, the car broke down, xe tôi hư, got caught by the police. tôi bị cảnh sát dịnh, Of course, there's always stories why you're late. và đương nhiên luôn luôn có những cái câu chuyện mà anh chị nói ra anh chị bị trễ đó. But if that happens on the leadership level, Nhưng mà nếu nó xảy ra với kỹ năng lãnh đạo, you can always have that story. cái chị luôn luôn có những câu chuyện. But again, Mà một lần nữa, your attitude cái thái độ is felt by others, được tìm ra bởi người khác, but you don't feel it. nhưng mà anh chị không có biết điều đó. And bad attitude spreads like bad apple. Và thực sự là cái thái độ xấu đó, nó giống như trái táo thối á chị. Do you know what bad apple is? Cái gì trái táo thối không? You know, during some of the, I don't know if it's a Chinese New Year here, you give out
boxes of fruits, oranges. Do you eat that? Các chị biết là có một giỏ trái cây đầy đủ, có táo, cam, chanh đủ thứ đó chị, một giỏ trái cây đi ha. Do you do that here? Yeah, sometimes. You set up to people, yeah. And then sometimes you get this box, you get so many box. Các chị có nhiều hộp quá, hết thùng này tới thùng kia. You forgot that. Okay, I have this so many box. Tôi có nhiều hộp quá, tôi quên hết trơn rồi. And then there is one rotten orange or apple right in the middle. Và trong đó có một cái thùng, nó có một cái trái cam, trái táo bị thúi nằm trong đó. And that rotten orange start to affect the Và cái surrounding. trái bị thúi, bị mốc đó sẽ ảnh hưởng những cái táo xung quanh. Yes, yes, yes. Bad attitude Cái thái độ xấu đó in a team nó sẽ đẩy ra một cái lan tỏa ra, spreads exactly like that. lan tỏa ra nhanh như vậy đó. It infects the surrounding. Và đó ảnh hưởng tới những thứ xung quanh. It spreads destruction and negativity. Đương nhiên là nó ảnh hưởng nhiều thứ lắm, những thứ là phân tâm đủ chuyện đó vậy. So part of the leadership in OTG Nó một phần của lãnh đạo trong OTG is to have the people skill. là chúng ta phải giúp người ta với những cái kỹ năng. Here's the question. Can I have a movement? Okay, everybody stand up. Oh, okay. Chồng people. Okay. You guys are dead body. Okay, stand up. Okay. Đang hay mà. Mọi người đứng lên nha, mọi người chỉ cầm bút. Bây giờ là anh cho anh sống lại chiếc anh chút biết nhạc em. I here you define what it is. Và đó là thái độ anh chị phải định nghĩa coi thái độ như thế nào. Maybe it's not about. Maybe it's about not coming on time. Nó có thể là tới đúng giờ. Maybe it's about not having the abundance mentality. Có một thái độ không có dám cho đi. Maybe it's about being self-centered. Hoặc là tôi là cái rốn vũ trụ. Maybe it's about the way you communicate to other people. Hoặc thái độ các anh chị giao lưu tiếp xúc với người khác. How you tend to thái độ của những người leader cộng với cái không khí ở trong the way how you treat other people. Và cái thái độ của chị dùng cái chị đối xử với người khác. So you decide on the leadership level which characters that you want to. Maybe it's about discipline. Nó chị coi cái thái độ gì cần thái độ gì, chẳng hạn như kỷ luật nữa. Maybe it's about integrity. Hoặc là cái sự chính trực nữa. Saying things that you say that you will do but you never do. Cái chính trực giống như là cái thứ mà các chị nói là chị sẽ làm nhưng mà cuối cùng chị không làm gì cả. Maybe it's the attitude of giving and serving which is never there. Hoặc là một cái thái độ mà cho đi và phục vụ người khác mà không có. Now when we talk about atmosphere, Tôi nói là không khí môi trường ở đây. What I like about OTG, cái không khí trong OTG tôi thích đó, that we've been building in Indonesia, là chúng tôi đã xây dựng bên Indo đó. I don't know about how it is in other Tôi countries, không biết các quốc gia khác như thế nào. is we managed to create an environment of growth. Thật sự tôi tạo ra cái môi trường mà phát triển. Do not underestimate this. Đừng có bao giờ đánh giá thấp cái phần phát triển của người. Because of this environment of growth, Bởi vì cái môi trường tăng trưởng phát triển đó, not only we've been able to build a very strong momentum, không những tôi tạo được cái đà lớn, we've been able to prevent mà tôi đồng bảo vệ negative growth to happen bảo vệ những cái thứ tiêu cực when things slow down. khi mà mọi thứ đi chậm lại. So what do I mean by environment of growth? Thế vậy cái đó cái ý nghĩa nào về cái môi trường tăng trưởng là như thế nào? Meaning that learning and doing has become part of your DNA. Tức là học và làm nó nằm trong cái gen DNA của chị rồi. So in an event like this, if you had like I don't know 28 pages, I mean that's what Lani and I did when we were in Thailand. Giống như cái môi trường như vậy nè, cái sự kiện như vậy có người viết 28 trang nè. We just wrote many pages after pages after just so many of them. Ở bên Thái Lan khi tôi học có tôi ghi hết trang này trang kia, trang này trang nọ. And the way we program our training, Và khi mỗi lần tôi lập trình lại những cái người mà huấn luyện đó, becoming a class program. và cái đó là một cái lớp để lập trình như vậy. People just love to learn. Là mọi người vào đó, mọi người lập trình sẵn đó tôi phải học thôi. Và yêu đó. But during the time of slowdown, Khi mà tới một cái thời gian giai đoạn bị chậm lại đó, they still love learning, nhưng mà không thích học lắm, but they don't do. nhưng mà không làm thôi cái gì. Cái gì thấy ai như vậy không? So they just maintain the minimum. Ok, nên họ cứ làm như vậy sao nó vậy được rồi, hoàn toàn. Yeah, but thank God that we are able to grow 20% in Nhưng mà thực sự là 2018. rất là cảm ơn Thượng Đế là tôi mới tăng trưởng 20% trong thời gian vừa qua. And learning what happened during the past 2 years with all the confusion. Và thực sự là tôi đã học được trong vòng hơn 2 năm về trước với những cái nhiều cái sự hoang mang và rối rắm. During the past 2 months, we were able to build back that momentum. Trong 2 tháng vừa qua tôi đã xây dựng lại nền tảng về cái đà đó.
But trust me, it is very hard to build that momentum. Nhưng mà tin tôi đi, khó mà tạo lại cái đà lắm chị. Otherwise, Singapore, Thailand, and Malaysia would have done it. Nếu vậy thì Thái Lan, Singapore, Mã Lai họ làm được đó rồi. And they try very hard. Họ làm rất là cố gắng, rất là sát sao đó. But we haven't seen it yet. Nhưng mà tôi chưa thấy gì cả. So be very careful. Just make sure that your momentum never slows Cho down. nên cẩn thận nha, đừng có làm cái đà mình chậm lại đó. Accomplish the achievement of the people. Ở đây cái thành tựu của những người vào nhóm, kết quả của những người vào nhóm. This is where you share your accomplishment. Khi lúc này là bạn chia sẻ câu chuyện thành công của mình. Because sometimes your downline success always inspire other team more. Bởi vì thật sự á, cái người downline của anh chị á, khi thành công á, họ sẽ truyền cảm hứng nhiều hơn cho những người downline khác của anh chị. Than his own downline. Chứ không phải là downline của họ đâu. Is that right? Đúng không chị? Đấy, câu chuyện sai lai. Because if I was successful, my downline say, yeah, he is successful because. Nếu mà anh chị thành công thì tôi thành công á, nó chỗ ông ta thành công là chuyện đương nhiên, rồi ông ta giỏi mà. But if I share my success to others, they say, oh wow, I want to learn from you. Nhưng mà khi mà tôi chia sẻ câu chuyện thành công với những người khác, những khác là wow, tôi muốn học câu chuyện của anh, học công thức của anh. But my downline said, yeah, of course you're successful. Đâu lại trời, không có anh giỏi là thành công là đúng rồi. They always create that story. Luôn luôn là tin câu chuyện đó chị. Because one thing that you have to understand, Một điều anh chị phải hiểu rằng proximity is the distance. cái sự càng gần đó chị, nó càng gần gũi với nhau á. The proximity that you create with your downline, Khi cái khoảng cách mà anh chị và tạo được người downline của mình á, after a few years time, sau vài năm bên nhau á, reduce your effectiveness hình như là nó giảm đi sức ảnh hưởng của mình đến downline của mình á, đúng không? to lead them. Đúng không? Để dẫn dắt họ đúng không? So that's why you always need each other. Chứ đó là lý do tại sao chúng ta cần nhau. Mất sự cả nể, chính xác. You need other people to tell the success so that that person can teach your downline Các chị phải mượn câu chuyện người khác để vào đây huấn luyện, để người này có thể huấn luyện cho downline của anh chị. what you cannot teach. Bởi những chuyện mà chị không có nào dạy downline mình được. Do you see this is very important? Các chị thấy không? Nó rất quan trọng đúng không? But if you do not have the abundance mentality, Nhưng mà nếu các chị không có tinh thần cho đi, you will think that, hey, I'm the one who's growing here. các chị nói sao tôi đừng có phát triển nữa mà. Why should I be sharing my success to Tại others? sao tôi phải share công thức thành công của tôi cho người khác? And well, it doesn't benefit my team. Như là không ảnh hưởng đến team của tôi. But you are so wrong. Nhưng mà thật sự các chị quá sai rồi. Because one day you become less effective in Bởi vì motivating đến một your ngày nào đó các chị sẽ bị mất đi cái sức ảnh hưởng lớn của đội nhóm của mình. And you need other team to be doing that for you. Và các chị cần những đội nhóm khác làm chuyện đó cho các chị. When Lani told the story about how we built System 7 all over Indonesia, Khi mà Lani kể câu chuyện mà chúng tôi xây dựng thông số 7 toàn Indonesia. you know Alan Nagel, right? Cái chuyện Alan Nagal đúng không? Oh man, I see he's so powerful, Chúng ta nhiều năng lượng quá, chúng ta sung quá. diligent and work everywhere. I Có was thấy là like, năng lượng đi hết này nơi kia, tôi kiểu wow. the corporate say that they've never seen anyone work like that Và before. công ty thấy là tôi chưa bao giờ thấy anh mình làm He's very much like pouring himself, his life into New Skin. ông ta giống như là cống hiến cả cuộc sống cuộc đời của ông ta vào New Skin vậy đó. When we invited him to Indonesia, Khi mà tôi mời ông ta đến Indonesia so we kind of had this conversation. và tôi nói câu chuyện với một cái tôi bàn thảo với Alan Nagal. So what is your work like? Như vậy là cái công việc anh như thế nào vậy Alan? He asked us, what is your travel like? Và ông ta nói là thôi vậy là anh chị là đi như thế nào, đi chơi như thế nào? We said, well, we don't travel much. Tôi nói tôi không có đi du lịch nhiều. What do you mean? Alan nói là ủa vậy là sao? We don't travel much. Thì thật sự tôi không đi du lịch nhiều. So how is everything going? Như vậy là mọi thứ thì diễn ra như thế nào? Because the system is there. Bởi vì hệ thống nó có rồi. But we had difficulty. Nhưng mà chúng tôi có khó khăn. When System 7 was growing so much in Jakarta, Khi mà cái hệ thống số 7 nó bắt đầu phát triển mạnh ở trong Jakarta đó, people from different cities start to copy what we do. mà nhiều người trong những thành phố khác bắt đầu copy lại, sao chép lại những gì mà tôi làm. I mean within ODG. Chỉ trong ODG thôi. They try and they were not successful. They thử cố gắng nhiều cái mà họ không có thành công. And normally when people are not successful, they will create excuses. Và những người họ không thành công thì họ tạo gì? Tạo cớ. They create story.
và họ tạo ra câu chuyện. They say, yes, System 7 is good, but only Jakarta because Jakarta is big city. Họ theo dệt câu chuyện là hệ thống số 7 nó tuyệt vời đó, nhưng mà chỉ trong Jakarta thôi, vì Jakarta là một thành phố lớn. And that went on for like 2 years. Và như vậy họ tạo theo dệt câu chuyện trong 2 năm đó. Jakarta is the only city with System 7. Và lúc đó Jakarta chỉ là thành phố duy nhất hệ thống số 7 thôi. Until one day, that cross line of mine, Cho nên một ngày đó, một người sai line của tôi, that Landy was telling you, và nói với tôi, or Andy Gumai, đó là Andy Rumai á, who he basically plugged in with us. nên Andy bắt đầu làm việc hợp tác chung với tôi. We teach this couple everything. Và tôi hướng dẫn cho hai vợ chồng đó mọi thứ. We love them more than our downline. Tôi yêu hai vợ chồng đó hơn downline của tôi nữa. And but then they did not grow their business. Somehow they didn't manage to grow in Jakarta. Nhưng mà thật sự là không có một lý do nào đó mà ta không phát triển được kinh doanh tại Jakarta. So after 2 years they said, Và sau 2 năm ta nói rằng I think we must try to build it in our hometown, hay là tôi thử mang về cái quê hương của tôi which is in different island. ở một cái đảo khác, Makassar đó. We gave our blessing, Và rồi ok, tôi chúc anh ta may mắn. and they stay connected with us. Và ok. They start doing it from home meeting. Và anh ta bắt đầu làm những cái buổi mà họp mặt tại nhà vậy. The small facade training start with 3 people. Những cái khởi động nhanh bắt đầu với 3 người thôi. There were already 2 blue diamond in that city Nhưng mà sau tạo ra 2 blue diamond thành phố đó from different group. từ một cái nhóm khác. But they started very small. Nhưng mà anh ta bắt đầu từ cái nhỏ nhỏ thôi. And within 2 years, Và trong vòng 2 năm, they cover 90% of the volume in that city. anh ta chiếm được 90% thị phần của cả thành phố đó. And people start saying, oh wow, Mọi người kêu wow, that city, which is outside Jakarta, is very successful with System 7. còn thành phố đó hả? Thành phố đó nó không phải Jakarta, nhưng mà nó thành công với thành phố số 7 đó. Because of the accomplishment, the achievement, Bởi vì kết quả của những người ở đó, sự thành công and the atmosphere of the organization of sharing and giving. và đó là cái không khí, cái môi trường chúng ta cho đi và chia sẻ, They share their success. để chia sẻ câu chuyện thành công của họ. People say, hey, can I come to your city and learn what you do? Và mọi người hỏi rằng, tôi có thể tới thành phố của anh để tôi học từ anh được không? And majority of them is my downline. Và hầu hết đa phần những người đó là downline của tôi. And Andy said, okay, come learn. Và Andy nói, thôi vô đây học đi, học chung cho vui. And then they went back to their own city Và sau đó họ bay về cái thành phố của họ. and started building System 7. Và sau đó họ xây dựng hệ thống số 7 tại đó. And then suddenly, every city start to have System 7. Và sau đó mỗi thành phố đều có hệ thống số 7 hết. Because of the proximity that I had with my downline, Bởi vì cái sự gần gũi của tôi và người downline đó. if I kept on saying to them, hey, you can do it, Tôi cứ nói đó là sao anh có thể làm được, chị thể làm được. System 7 is good, Hệ thống số 7 tốt lắm, proven. đã được chứng minh. But they say, we tried. Mà nói ok, tôi thử rồi, em thử rồi. You're in Jakarta. Anh ở Jakarta, We are in a small city. tụi tôi ở thành phố nhỏ. I know that you want the best for us. Tôi biết là anh mang điều tuyệt vời nhất cho tôi. But System 7 doesn't work. Nhưng mà hệ thống số 7 nó không có hiệu quả. But when they learn from my crossline, Nhưng mà nếu ta học từ những người slide của tôi, they learn from the achievement. và học từ sự thành công của họ, The momentum has. thì đó là cái đà nó lại tăng trưởng phát triển cái gì. But it's got to be in the environment, in the atmosphere of the right atmosphere. Đặc biệt là phải có một cái môi trường đúng, một cái không khí đúng. You don't cross line, Mình không có là cái chuyện cross line, but you can cross learn within the leadership. nhưng mà mình cross lên là học chéo lẫn nhau, không cross line mà cross lên như vậy, những lãnh đạo lẫn nhau để chia sẻ các công thức thành công với nhau được. As a Ruby, of course, you don't go to another sideline to them or people and say, hey, can I learn from you? Chẳng hạn như cái chị mới Ruby thôi, các chị không nên kiếm một người pro em mà là team lead của nhóm khác để mà hỏi anh chị ơi dạy cho em. If you want to learn from sidelines to them or team lead, you come to event. Nếu mà chị muốn học từ những người sideline làm pro em mình team lead á, chị tới sự kiện. Because that's the best place and safest place to learn. Thì đó là một cái điều tuyệt vời nhất và an toàn nhất để chị học. And one thing that I appreciate most from Dean Và thật sự là một điều tôi rất là trân trọng từ anh Dean. is that when we meet with his downline, Bởi vì khi mà tôi gặp downline của anh ta, he's there. thì anh ta có ở đó. Because whatever we think and say is right, Và nếu cái điều gì tôi nói và tôi nghĩ là đúng á, it may not always be the same with what he thinks is right. thật sự chưa chắc là cái mà anh ta nghĩ điều đó là đúng. And I might be crosslining. Nó tôi cross line ảnh hưởng đến tổ chức kinh doanh của anh ta. So you got to learn that momentum is basically controlling these three
variables. Cho nên thực sự là những cái đà đó thì nó tạo nên ba công thức như vậy. Okay, I'll make it quick. Okay. Nhanh chị. Rồi. You know. Okay, who's good at selling? Can I see a raise of hand? Good at selling. Ai bán hàng tốt giỏi không? Ai bán hàng giỏi cho tay lên chị. Tự tin lên. Ai bán hàng giỏi? Okay. Dạ, ai hỏi với tự tin lên, thoải mái. Ai bán hàng giỏi cho tay lên. Tự tin lên. Okay, thank you. Okay. Who built their business by selling products? Ai xây dựng kinh doanh bằng cách bán hàng? Okay. Who built their business by using a business approach? Ai xây dựng kinh doanh của anh chị, kinh doanh của các bạn bằng cách chia sẻ cơ hội kinh doanh? Okay, more people doing it with business approach. Nhiều người chia sẻ cơ hội kinh doanh hơn. Now, people will say, hey, which one is right? Is it product approach or business approach? Cho nên nhiều người nói là cái nào đúng đây? Tôi chia sẻ cơ hội, cái nào tôi chia sẻ sản phẩm? Which one do you think is better? Cái nào các chị nghĩ tốt hơn? But which one is better? Cái nào tốt hơn? Okay. Cái hai. Okay. Không phải. Everyone Mỗi người will have a tendency có một cái cách khác nhau towards one approach. Là cái nào mà hiệu quả với các chị? Maybe it is 80% of what you do. Có thể là 80% các chị làm. But the 20% you should also do. Nhưng mà 20% còn lại thì các chị cũng nên làm như vậy. Because there is no right or wrong way. Bởi vì không có đúng hay sai. 80% of my team 80% đội nhóm của tôi are good sellers. là những người bán hàng giỏi. They go around, sell products. Họ ra ngoài họ bán hàng, họ chia sẻ sản phẩm. But they offer the business opportunity once they buy the product. Và họ chia sẻ cơ hội kinh doanh khi một người khách hàng mua sản phẩm của họ. And some of those who are very good with the business approach. Thật sự có một số người phần nhỏ họ rất là thích tiếp cận bằng cách chia sẻ cơ hội kinh doanh. Of course, they need to learn how to maintain the customer better. Đương nhiên là họ phải biết một cách nào để chăm sóc khách hàng của họ cái tốt nhất. Now, whatever approach that you are using, cho nên cái cách tiếp cận nào của anh chị hết, remember this principle. nên nhớ đến một điều thôi. There's no right or wrong, okay? Không đúng hay sai. But the principle stays the same. Nhưng mà cái nguyên lý như cũ. If you want to add growth in your organization, nếu các chị muốn tăng trưởng trong cái sự phát triển của you have to attract and lead followers. Các anh chị phải hấp dẫn và dẫn dắt những cái người theo các anh chị, những người follow các anh chị. To add growth, lead and attract many followers. Và những người đó phải tăng trưởng, phải attract, phải hấp dẫn và phải dẫn dắt những người follow khác nữa. But if you want to multiply your growth, nếu chị muốn nhân ra cái hệ số của cái sự tăng trưởng của anh chị, there is only one way to do it. có một điều duy nhất để làm thôi. You gotta lead leaders. Các chị phải hướng dẫn những người lãnh đạo. And you can't find leaders. Và cái gì là không có thể là kiếm được người lãnh đạo through selling, bằng cách bán hàng, or through business opportunity. hoặc là chia sẻ kinh doanh. One of my downline from một những người downline from generation 9. tầm 9 lần á của tôi á. She started the business with roll on. Cô ta mới kinh doanh với bằng cái phát triển thôi. She sold a lot of those. Năm khử mùi cái chị là năm khử mùi rồi. And she kept on selling. Cô ta bán rất giỏi, bán năm khử mùi. After 3 years, we started to see, wow, the organization is growing. Và sau 3 năm thì cái kinh doanh của ta, hệ thống của ta phát triển. And people start naming her, the roll on lady. Và người ta mới đặt tên cô ta là cô gái lăn khử mùi. But she became Blue Diamond. Nhưng mà cô ta là Blue Diamond đó. And the past 3 years, và 3 năm về trước, she's been recognized as a gold double 3 times. Và cô ta được công ty vinh danh là tăng trưởng gấp đôi 3 lần. Meaning that the past 3 years, her executive growth 100, grow 100, grow 100. Có nghĩa 3 năm về trước sau, cái lượng executive của cô ta nhân ra 100% và 100% nữa. That got everyone confused. Và làm cho mọi người hơi bị hoang mang. How can someone with much selling approach, mà sao một cái người mà họ chỉ tất nhiên là bán hàng tràn lan như vậy đó, after 7 years in the business, và sau hơn 7 năm trên kinh doanh này, became a $1 million circle member? trở thành một thành viên $1 triệu. Yeah, she was just recognized. Mới được vinh danh đến gì? Because the principle stays the same.
Bởi vì sao? Cái định luật thì vẫn giữ như vậy. If you want if you want to do product approach or business approach, it doesn't matter. Nên các chị muốn tiếp cận bằng kinh doanh hay sản phẩm đều không quan trọng hết. You can only multiply your organization if you find and lead leaders. Cho nên các chị muốn tăng trưởng mà lên hệ số đó, lúc đó các chị dẫn dắt và hướng dẫn lãnh đạo thôi. So if you're doing it a business approach and you're doing it very hard, cho nên các chị cứ vào cái kinh doanh, chia sẻ kinh doanh mà chị làm rất là siêng năng, and you've only been able to grow your organization but not multiply, mà các chị chỉ có tăng trưởng cái phát triển hệ thống nhưng mà phải nhân rộng ra đó, maybe you haven't been able to find leaders. cho nên thật sự là chị rất khó để mà tìm những người lãnh đạo. So you understand? Các chị hiểu chứ? So whatever that you do, Cho nên mọi chuyện chị có làm, find and attract leaders. cho nên phải ra ngoài tìm kiếm và hấp dẫn những người lãnh đạo. The question about how to do it, Vậy thì câu hỏi đặt ra là làm thế nào để làm điều đó. I would recommend you to read this book. Cho nên tôi hướng dẫn cho chị một cuốn sách. Yeah, five level of leadership. Five level of leadership. Phát triển 5 kỹ năng lãnh đạo của John Maxwell. Yeah, by John Maxwell. Của John Maxwell. Có Five ở nhà mà có leadership thể đọc. training. Okay. Đây là cái định luật. Okay, quickly, very quickly. This is the difference between the difference between a leader who is focusing on attracting followers. Đây là một cái sự khác biệt để mà một người lãnh đạo mà chỉ có hấp dẫn và dẫn dắt những người follow mình thôi á. First, comparing them to leaders who always want to find leaders. Và khác biệt những người lãnh đạo mà chỉ tìm kiếm những lãnh đạo khác. So, number one, Thứ nhất là leaders who always attract followers have the desire to be important. những người lãnh đạo mà thích hấp dẫn những người follow theo mình á, thì họ có khát khao muốn trở thành người quan trọng. They always want to be needed. Họ cho ta thấy cảm giác là lúc nào người ta cũng cần mình hết trơn á. At the beginning of our leadership journey, everyone is like that. Thật sự là trong giai đoạn đầu của cái giai đoạn tăng trưởng kỹ năng lãnh đạo của tôi thì hầu như ai cũng vậy đó chị. Until you understand that I need to prepare my downline, Cho nên điều đó tôi phải chuẩn bị cho người downline của tôi, so that they can succeed me, cho nên họ phải trở thành thành công và thay thế được tôi. not so that I don't do anything, Đó không có nghĩa là tôi không làm gì cả, but so that I can build their leadership level nhưng mà higher. tôi xây dựng cái khả năng lãnh đạo của họ trở nên cao hơn. Number two is focus. Điểm thứ hai là focus, là tập trung. Leaders who attract followers always focus on people's weaknesses. Những cái người lãnh đạo hấp dẫn những người follow thôi á thì luôn luôn là tập trung vào cái điểm yếu của người ta. While leaders who wants to find leaders focus on their strength. Thì những người lãnh đạo mà tìm kiếm những lãnh đạo khác á thì họ nhìn vào những điểm mạnh của người khác. So that one day if I find someone who said, hey, I cannot do social media, Cho nên một ngày đó thì tôi gặp một người đó là anh ơi em không có biết làm social media, but I'm very good with selling. nhưng mà tôi bán hàng, em bán hàng rất là giỏi. If I want to attract followers, Nếu mà tôi hấp dẫn những người follow á, I said, no, just do social media, don't do selling. tôi chỉ nói là làm cái social đi, đừng có bán hàng. Instead of focusing on her strength zone, Cho nên là nếu mà chỉ có tập trung vào cái khí mạnh của ta đó, I focus on her weaknesses. thì tôi lại tập trung vào cái điểm yếu của ta. Because if I focus on her strength, Nếu mà tôi mà tập trung vào điểm mạnh của ta đó, I can say, okay, sell a lot, rồi tôi sẽ là ok em bán nhiều đi, but learn to attract people to become a business. nhưng mà hãy học cái cách để mà hấp dẫn người khác để vào đây kinh doanh chung với em. That way I become a leader who focus on her strength. Lúc đó tôi trở thành một người lãnh đạo để tập trung vào cái điểm mạnh của ta hơn là điểm yếu. Leaders who want to find followers, they focus on the bottom 20%. Những người mà chỉ hấp dẫn những người follow khác á, thì họ tập trung vào cái phần thấp của 2% ở dưới. They always think, oh, these people need help. Cái số nhìn tội nghiệp quá, chắc tụi em cần anh. I know that they have 10 children. Tôi biết những cái điều như vậy cần giúp đỡ hỗ trợ. Husband doesn't allow her to do this. Tôi biết là cái điều đó là chồng của ta không muốn cô ta làm kinh doanh này. I know she doesn't have time to do this. Và tôi biết là cô ta không có thời gian làm kinh doanh này. She needs to close the 2,000 points. Và cô ta phải tập trung vào 2.000 điểm của ta. I need to help her with 1,900 points. Tôi phải giúp cô ta hết 1.900 điểm đó. Một thì là gì? Cái một là gì? Does it happen here? No? Mà có xảy ra đây không? Sự khát khao. Maybe yes. Như là mình tìm những người mà họ khát khao sự thành công thay vì họ cần tiền. Câu hỏi là không cần giải đáp không gì? Thay vì cái
những So cái they điều mà focus họ on cần who is weak tại and vì ở needs đây là help. những cái Và nó những người đấy là tập trung ví vào dụ những người như đang yếu cái người và lãnh cần đạo giúp muốn đỡ. tập trung lãnh đạo There is thì the signs that you are a leader that you want to have followers. Do là những người lãnh đạo mà chỉ hấp dẫn những người follow thôi. But the one who cái wants to người lead mà lãnh đạo leaders đúng Nhưng mà những người họ sẽ lãnh tập đạo và trung những vào cái những người người lãnh đang đạo khát khác, khao sự thành công, focus on the top chứ không phải 20%. là đi họ tập tìm trung những vào người cái những mà người chỉ là phát triển 2% ở trên đây. Now I'm not saying that you shouldn't help the bottom Ở 20%. đây không có ý nghĩa là các chị bỏ rơi những người 20% dưới đây nha. You should still help them, Tuy nhiên các chị phải cần họ, but you don't help them doing the business. nhưng mà các chị không nhất thiết phải cần họ phải thắng kinh doanh này. You help them to grow their mind. Các chị giúp họ phát triển cái tư duy trước. Because if this doesn't grow, Bởi vì cái tư duy mà phát triển á, nothing changes in chả that. gì thay đổi gì cả. So as leaders who want to lead leaders, you focus on, Nathan Riggs always say, strengthen the strong. Cho nên nếu mà chị tập trung với những người lãnh đạo mạnh á, thì hãy tập trung cho họ phát triển điểm mạnh cho họ trở nên mạnh mẽ. So what he was saying that if you have 4 legs Nếu ví dụ như chị có 4 chân and 3 always give excuses và 3 chân lúc nào cũng than phiền hết trơn, chiếm cớ không à, and they always need your help, và họ luôn luôn cần sự hấp dẫn của anh chị, and there is this one leg which is very mature, very aggressive, và một cái line rất là mạnh, rất là gọi là chín chắn, rất là hành động mạnh mẽ, very independent, rất là độc lập. you should Yeah, we should this speak way. separately. Okay, Rosemary. I don't think so, but anyway. Okay. And normally what we do is that, okay, the strong line, I don't give too much time. Thông thường các chị làm, cái line này mạnh quá, không có nhiều thời gian vào đó. Let them grow. Để họ tự xử đi, rồi để họ tự phát triển. I will help the weak. Và tôi sẽ giúp những người đang cần bên đây. Not only that, I will help the weak. Không những là tôi giúp những người đang yếu như vậy, 90% of my time will be for the weak. và không những vậy, còn 90% thời gian của tôi dành cho ba chân đó. That's how you become the first kind of leaders. Đó, các chị thành một người lãnh đạo đầu tiên, các chị hấp dẫn người follower. Leading and attract followers. Giữa lead và hấp dẫn những người follower thôi. Not to say that you shouldn't help the weak ones. Cho nên tôi nói là nhớ nha, và không có phải là tôi nói chị không có cần những người yếu như vậy. Help them by growing their mind. Giúp họ phát triển tư duy. Make sure they have the right daily habits. Và các chị phải chắc rằng họ có những cái thói quen hàng ngày. Okay, number 4, abilities. Và điều thứ ba là các kỹ năng. As good leaders, you can always do the 7 workflow. Những người mà lãnh đạo tốt á thì có thể làm đủ hết 7 chương trình làm việc á. As great leaders, Những người lãnh đạo tuyệt vời á, you will do outstanding 7 workflow. họ làm một cách là ngoại hạng 7 cái điều. Not only that you can do recruitment, Không những là họ tuyển dụng điều đó, you become the master of recruitment. họ phải trở thành chuyên về tuyển dụng. Not only that you can handle objection, Không phải là những người chỉ đơn giản ra ngoài xử lý từ chối, you become a master of handling. phải trở thành sư phụ của cái giải quyết những người xử lý từ chối đó. Number 5, attitude. Và thứ năm là thái độ. Oh man, I can talk a lot about attitude, Tôi but nói hàng ngày luôn đó chị, nhưng mà thật sự là of course I won't talk too much. tôi không có nói nhiều hơn nữa. You know, sometimes I'll just give example, okay? Ok, ví dụ cho ví dụ nha. You know, sometimes your downline is recognized on the stage, Ví dụ đầu lại với chị được vinh danh trên sân khấu, and then there's like 1,000, 2,000 people. và trước hơn 1.000, 2.000 người phía dưới. They said thank you this, thank you that, and they forgot to mention your name as the upline, Và nó đi cảm ơn này cảm ơn kia và quên nói tên các chị trước mặt đông người. and you become hurt, Các chị tổn thương, painful, đau đớn. and suddenly you think that, oh, this ungrateful bastard. Đúng là một cái con người vô của gì? You did not mention my name. Không có chịu nhắc đến tên tôi. I give him everything, Tôi cho anh ta tất cả. but he forgot my name on the. Mà anh ta quên tên tôi sân khấu gì không? Now, leaders who want to lead leaders, Ok, những người lãnh đạo mà muốn dẫn dắt những lãnh đạo khác, they don't care who gets the credit. họ không có quan tâm ai là những người nhận được cái phần đó đó. The main purpose of a leader Bởi vì một cái is to lift others, bởi vì họ cái mâu chốt của họ là họ muốn nâng những người khác lên đó chị, not about lifting himself. chứ không phải là nâng anh ta lên. I can guarantee you this will happen. Chắc chắn điều đó sẽ xảy ra.
people just forget suddenly. Mọi người như không quên đi. Oh, I mentioned the wife, the husband was not mentioned. Như vợ chồng quên nói chuyện nhau. And then husband and wife fight. Xong rồi vợ chồng cãi nhau xong nhắc lên anh. I'm not saying, I mean, I think. Tôi không có ý cái chị cô này đâu nữa, mình chung á. Oh, it happens. Wife working so hard. Bởi vì bây giờ làm rất là siêng năng. Tiêu dùng quá trời. Husband gets recognition. Chồng bay vô nhận hết công luôn. Painful. Tổn thương. Ok. But as leaders who want to lead leaders, là người lãnh đạo muốn dẫn dắt người lãnh đạo khác, you understand that your sole responsibility is about lifting others. các chị phải có một cái trách nhiệm để nâng những người khác lên, chứ không phải là nâng các anh chị lên. Yes. Okay, about time. Và cuối cùng là thời điểm. Leaders who want to attract followers. Những người lãnh đạo mà muốn hấp dẫn những người follow khác á, They want to spend time with the downline. Muốn gì thời gian với đầu lại lắm. Of course. Đúng rồi. Buy coffee. Đi uống cà phê. Massage. Đi massage. Noodles. Ăn mì. Is it important to spend time with your downline? Thực sự là quan trọng dành thời gian online đúng không anh chị? It is important. Nó thực sự rất quan trọng. But leaders who want to lead leaders, những người lãnh đạo mà giúp dẫn dắt lãnh đạo khác đó, they invest time họ đầu tư thời gian in the downline. với người downline của mình. If we go for coffee, Ok, nếu chúng ta đi vào uống cà phê với nhau á, I'll say, hey, what is your goal? thì tôi sẽ nói là mục đích đi cà phê làm gì. How can I help you? Nếu vậy thì anh có thể giúp gì cho em? Which area that you think I can help you with? Cái phần nào của em mà em cần anh giúp đỡ, hỗ trợ? Why not put a higher goal? Tôi phải đưa vào hay là đưa vào một cái mục tiêu cao hơn? Who do you want to learn from? Vậy các chị muốn học từ ai? So I invest my time in his life. Cho nên tôi đầu tư thời gian của tôi và cuộc đời của anh ta. Not just spending my time to drink coffee. Chứ không phải dành thời gian uống cà phê không thôi. What books have you read? Sách anh đọc cái sách nào? What is your personal development plan? Vậy là kế hoạch phát triển con người của anh như thế nào? Nói tôi biết. Number 7, expectation. Và cuối cùng là sự trông đợi. During our early days, Lani and I, và trong những thời gian đầu tiên tôi we learned so much from this. Tôi học được rất nhiều điều trong khoảng này. We always found that, hey, let's not put too much expectation on this person. Và nói là đừng bao giờ trông đợi người nào đó. Because they need to do the work. Bây giờ thật sự ta phải cần làm nhiều việc. They are busy. Chúng ta bận rộn. They got kids. Có con nít nữa. They got parents. Có ba mẹ nữa. They got cats. Có mèo nữa. So we say, okay, let's not give that much expectation on them. Trông đợi vào những người giống như vậy là maybe it's too much. Maybe nhiều quá. Let us just do it ourselves. Hay là chúng ta hơi làm với nhau đi. That is the sign of leaders who want to attract followers. Tôi nói những người lãnh đạo muốn hấp dẫn những người follow. Leaders who want to attract other leaders, saying that, hey, những người lãnh đạo hấp dẫn người lãnh đạo á. I'm giving you big expectation. Tôi rất là đưa bạn một sự trông đợi lớn. I'm asking for a big commitment. Và tôi yêu cầu anh một cái sự cam kết lớn. Tell me which area that I can help you with. Và hãy nói tôi biết là cái phần nào anh cần sự giúp đỡ hỗ trợ. So that I can help you to achieve what you want to achieve. Để tôi có thể giúp đỡ anh đạt được những điều mà anh muốn. Everybody say that leaders have to be fair. Mọi người đều nói là lãnh đạo là phải công bằng đúng không? Do you agree? Đồng ý không vậy? Yes. You gotta be fair to everyone. Lãnh đạo thì phải công bằng với mọi người chứ. Lấy đâu ra mà công bằng? But in leadership, you cannot be fair to everyone. Nhưng mà kỹ năng lãnh đạo thì bạn không thể nào mà bạn công bằng với tất cả mọi người được. You should love and respect everyone. Bạn cũng phải yêu và tôn trọng mọi người như nhau. You cannot be fair to everyone. Nhưng bạn không nào công bằng tất cả mọi người. Can you imagine? Và bạn có tưởng tượng được rằng who play basketball here? Ở đây có ai chơi bóng rổ không? Yeah. A few. Một ít người đúng không? Not pro. No, nobody play basketball. Couple. Yeah, one and two. Probably soccer. Soccer. Yeah, soccer. Đá banh cái gì? Hay gì đá banh đâu? Mostly more people play soccer. Chắc là nhiều người chơi đá banh hơn đúng không? Yes. Okay. Can you imagine in soccer normally? Trong đá banh đó. Is someone assigned to be the striker?
thì có một người được làm tiền đạo đúng không? Yes? Đúng không? And normally the striker, when they strike the goals, they get the glory. Còn sự người tiền đạo á, đá vô á, thì họ thành giành hết vinh quang đúng không? Is that right? Would it be fair for the coach Thì thực sự là có công bằng với người huấn luyện viên không? if he wasn't the striker Nếu anh ta là một người tiền đạo during the second half, vào hiệp 2, 5 minutes towards the end of the game, chừng 5 phút cuối khi trận đấu kết thúc, he wasn't the striker. và anh ta là một người tiền đạo, He said to me, coach, và nói là huấn luyện viên ơi, I don't know how to say this, tôi thực sự không biết nói như thế nào nữa. but that guy, that striker of yours, Nhưng mà cái tiền đạo của anh á, he has scored 20 goals in this season. nhưng trong mùa này ảnh ghi được 20 bàn rồi đó. I haven't scored anything. Nhưng mà em không có ghi được bàn nào hết trơn á. Can you please be fair? Thì anh có thể công bằng với em được không? Assign me to be the striker. Vậy thôi lần sau cho em làm tiền đạo thế đó được không? In all fairness, Cho sự cân bằng của tất cả chúng ta. you will be determined as a very fair coach Vì lúc đó là bạn sẽ là người huấn luyện viên công bằng hay sao? because you are fair to everyone. Vì bạn công bằng với tất cả mọi người mà. And 5 minutes, Và còn 5 phút cuối, he did not score the goals. anh ta không ghi được bàn nào. The team lose the game. Và cái đội bóng thua. The coach get recognized as the most stupid coach Và những người huấn luyện viên đó được vinh danh là người ngu nhất. because of trying to be fair. Bởi vì cố gắng tạo sự công bằng cho đội nhóm. The job of the leader Vậy là cái công việc của người lãnh đạo đây là sao? is to understand that his time is limited. Phải hiểu được vì thời gian của anh ta rất là giới hạn. That he needs to invest Hiểu time chưa to cái those Anh ta phải đầu tư thời gian vào who need it most. những người nào cần. So, in building your business, Cho nên khi xây dựng kinh doanh của mình, remember, you're gonna love everyone, you're gonna respect everyone, okay? đúng không? Các chị phải yêu tất cả mọi người, các chị phải tạo sự ảnh hưởng cho nhiều người. But you invest your time to those who give you bigger commitment. Các anh chị phải đầu tư thời gian vào những người cho chị sự cam kết nhất. Yes. Number 9 can be a bit difficult to understand. Mà điều chính nó hơi là khó hiểu á, sự sức ảnh hưởng, impact. When later on you are growing Khi more mà and more, các anh chị bắt đầu phát triển tăng trưởng thêm và thêm nữa, you need to structure the organization in a way các anh chị phải cấu trúc lại cái hệ thống của anh chị. that you start to think that whatever I do Anh chị phải nghĩ rằng mọi thứ mà tôi làm is not just going to impact my next generation. thực sự tạo một sức ảnh hưởng This đến những generation. người trong cái tầng này. Whatever I do is not just to impact you, Không những là cái việc làm ảnh hưởng, nó tác động đến các anh chị, but I gotta start thinking how is it that what I do will impact your downline and their downline and their downline 20 years from now. tôi phải nghĩ xa hơn những cái gì tôi làm nó sẽ ảnh hưởng đến downline của chị, downline của chị trong vòng 20 năm ngay từ điểm bây giờ. So this is the question that I ask my leaders. Và đó là một câu hỏi tôi hỏi người lãnh đạo của tôi. How do you want new skin to be known to people? Là cách nào các chị muốn cho Nu Skin được biết nhiều hơn bởi nhiều người 20 years from now? sau 20 năm nữa? Do you want people 20 years from now to know new skin? Các chị muốn con người ta 20 năm về sau biết cái Nu Skin? As okay, new skin is something like Amway. Nu Skin giống em. It's been run for 25 years. Cũng hơn 25 năm rồi. Is that what you want new skin to be known as? Các chị muốn người ta nghĩ Nu Skin như vậy không? Instead, Thay vào đó, can you create OTG các chị sẽ tạo dựng từ OTG so impactful, từ một cái sức ảnh hưởng rất là lớn, so powerful sự mạnh mẽ, that 20 years down the road, để hơn 20 năm về sau, when people know about new skin, khi người biết về Nu Skin, they said, yeah, I heard about OTG. và tôi biết đó là OTG. And people who go there Và những người mà đến OTG đó, goes into an environment họ vào một môi trường that they can learn, và họ thể học được, that they can grow, họ thể phát triển được, that they are being taught to do things the right way. và họ được dạy để làm những điều đúng. Because OTG is only as good as the leadership. Bởi vì OTG nó thật sự là quan trọng như là kỹ năng lãnh đạo. OTG is nothing. OTG nó không là gì, It doesn't have a good name nó không có một cái tên đẹp gì hết, đúng không? OTG unless the leaders has a good name. trừ khi những người lãnh đạo đặt một tên đẹp trong đó. So 20 years, 30 years from now, Vậy 20 năm sau, OTG will be known because of what the leadership has taught.
Bởi vì ODG được biết đến từ những công việc của những người lãnh đạo lên đó. has served the organization, Người lãnh đạo đã cống hiến phục vụ cho tổ chức của mình, has shown the achievement. hãy cho thấy những kết quả. You can only judge the tree by the fruits that it Thật sự produces. mình có 3 điều. You can judge a tree. Is it a good tree? Đây là một cái cây đúng không quý vị? Đây là một Is it cây. a bad tree? Hay là một cái cây tốt là một cây xấu? You can judge the tree by the fruit. Bạn có thể đánh giá cái cây nó tốt hay xấu bằng cái quả của nó. Meaning that people in ODG, if they do things badly, Có nghĩa là những người trong ODG nếu họ làm những điều xấu xa, that means ODG is bad vì là ODG xấu đúng không? because leadership is bad. Bởi vì cái thằng lãnh đạo dở. But if ODG does things in a good way, Bây giờ mới ODG làm những điều tốt đẹp, the fruit is good, cái quả trái nó tốt. ODG is going to be good, Nếu như ODG trở nên tốt leadership is going to thì be. chắc chắn là cái lãnh đạo phải tốt. Yes. This is what it means that, you know, you got to think about the next generation. Đó là những điều mà chị hãy nghĩ đến những thế hệ về sau. Okay. Đừng có nghĩ là những thế hệ hiện tại bây giờ. Okay, we're done. Thank you for translating for me. Okay, 3 questions.